Okay, so hi everyone, and today we're going to learn a new grammar point in Unit 7. It is called Present Perfect and Past Simple. Okay, now class, I have three sentences on the screen. Can you tell me what tense is it? Please pay attention to have been, has been, and has passed. Okay, so the answer is the present perfect tense. Before we learn the present perfect tense, can you please scan the QR code to download the handout? And also, can you fill in the blanks when watching the video in the handout? Okay, so we're going to talk about the form. The positive form of present perfect is subject plus have or has plus past participle in verb 3. The negative form is mostly the same in the positive form. However, we have the word not after have or has. The question form, we're going to put the have or has at the beginning of the sentence. Then we put subject and past participle and a question mark at the end. Okay, so now I'm going to talk about the use. We use the present perfect to give news when we do not say exactly when the event happened. Chúng ta sử dụng câu hiện tại huyền thành để đưa ra tin tức, nhưng mà chúng ta sẽ không nói chính xác là cái tin tức hoặc là cái sự kiện đó diễn ra khi nào. Ví dụ như là Guess what? I've won a competition. Bạn có đoán được không? Tôi đã thắng một cuộc thi rồi đó. So we notice that in this sentence, the writer does not mention the specific time, so we can use the present perfect. Okay, so we use the present perfect to talk about events during a period of time that is continuing. Chúng ta có thể dùng hiện tại hoàn thành để nói về những sự kiện mà kéo dài trong một khoảng thời gian mà vẫn còn đang tiếp tục. Example, I'm in Paris. I have visited a museum, but I haven't seen the Eiffel Tower. Okay, so next, we use the present perfect to ask how long a situation has existed. Chúng ta sử dụng câu hiện tại hoàn thành để hỏi về cái tình huống đó đã kéo dài được bao lâu rồi. For example, how long have you been in Spain? Bạn đã ở Tây Ban Nha bao lâu rồi? Có nghĩa là cái người mà được hỏi họ vẫn còn đang ở Tây Ban Nha và người hỏi họ muốn biết thông tin về cái khoảng thời gian. Okay, so we often use for or since in the present perfect, and it is used to say how long a situation has existed. For with a period of time, and since to say when it started. Chúng ta sử dụng for cho một khoảng thời gian, còn since thì là để nói về là khi mà cái hành động đó bắt đầu. For example, we've been in Spain for a week. Chúng tôi đã ở Tây Ban Nha được một tuần rồi. Thì for a week ở đây chính là một khoảng thời gian. We've been in Spain since Tuesday. Chúng tôi đã ở Tây Ban Nha từ ngày thứ Ba, có nghĩa là since Tuesday là bắt đầu từ thứ Ba chúng tôi mới ở Tây Ban Nha. Okay, so now I have a small exercise for you to distinguish between for and since. Bây giờ chúng ta sẽ làm một bài tập để phân biệt được for và since. Đối với for có nghĩa là nói về một khoảng thời gian không xác định, một khoảng thời gian kéo dài. Còn since là thời gian xác định, một khoảng thời gian cụ thể. Okay, so ví dụ thứ nhất, last Sunday. Các em sẽ chọn là như thế nào? Đáp án chỉ là since, bởi vì chúng ta có thời gian cụ thể đó là Chủ nhật trước. Okay, 10 years. 10 years chúng ta sẽ dùng là for, bởi vì đây là một cái khoảng thời gian kéo dài không xác định. 10 năm, like a period of time. Okay, câu số 3. 2019.
Đáp án sẽ là since, bởi vì 2019 là một khoảng thời gian cụ thể trong quá khứ. Ok, he was 7, khi anh ấy 7 tuổi. Đáp án của chúng ta sẽ là since, bởi vì đã xác định được cái thời gian trong quá khứ đó chính là khi anh ấy 7 tuổi. Ok, many hours. Đáp án sẽ là for, bởi vì đó chỉ là nói về một cái a period of time. How long? For many hours. Christmas thì chúng ta sẽ dùng là since, bởi vì chúng ta đã có một cái thời gian cụ thể đó chính là vào Giáng sinh, thì chúng ta dùng là since, từ Giáng sinh. Okay, now we have a small exercise for you. Could you read the dialogue and help me find the present perfect? Okay, so let's correct. So the sentence that contains the present perfect is, have you ever been to Bulgaria? Have you been there? No, I haven't. I've never been skiing. Okay, so now could you help me find the sentences with past simple? Okay, it is okay, so the sentence with past simple is, I went there last year with my family. What cities did you visit? We didn't visit any cities. We went skiing. And was it good? And the last sentence is, I fell and broke my leg on the first day, so I spent the rest of the holiday in hospital. Ok, so bây giờ chúng ta sẽ phân biệt present perfect và past simple. Present perfect sẽ dùng để nói về một cái trải nghiệm tại bất kỳ một thời điểm nào trong quá khứ. Ví dụ như là tôi đã đọc truyện Kiều 3 lần. Bạn đã bao giờ du lịch bằng máy bay trực thăng chưa? Còn đối với simple past, chúng ta sẽ nói về một cái khoảng thời gian cụ thể. Cụ thể khoảng thời gian đó là khi nào? Ví dụ là I watched a good film on TV last night. Thì nó sẽ có cái cụm từ last night là specific occasion, thời gian cụ thể. Nên là phải sử dụng simple past. Did you go to Nha Trang last week? Sẽ có cụm từ là last week, nhấn mạnh đó là tuần trước. Nên là đó là thời gian cụ thể và chúng ta sẽ chia simple past. Chúng ta sử dụng present perfect để hỏi và trả lời những câu hỏi liên quan đến trải nghiệm. Nhưng mà sau đó, chúng ta sẽ lại sử dụng past simple để đưa ra một cái thông tin cụ thể về nó. Ok, sẽ có một cái ví dụ để cho các anh dễ hiểu. Have you ever been to the USA? Yes, I have. I went to New York last winter. Ok, sau cái câu hỏi, bạn có bao giờ đến Mỹ chưa? Và cái câu trả lời, có, tôi tới Mỹ rồi. Sử dụng present perfect ở đây vì nó đang hỏi về một cái trải nghiệm. Đã từng đến Mỹ chưa? Và mình trả lời là yes I have, bởi vì mình đã đến rồi. Và cũng là nói về cái trải nghiệm của mình. Ngay sau đó thì lại chia là I went to New York last winter. Chúng ta đưa ra một cái thông tin cụ thể. Mà khi thông tin cụ thể tức là có một khoảng thời gian cụ thể, đó chính là mùa đông năm ngoái. Mà khi mà có specific occasion như ở trên này thì chúng ta phải chia là simple past. Okay, so now we're going to do some exercise for you to distinguish between present perfect and past simple. Okay, so the first sentence. Okay, so I think the first sentence is, I have had this laptop since my birthday and I had dinner in the garden last night. Chúng ta có present perfect bởi vì có một khoảng thời gian là since my birthday. Có cái từ nhận biết là since nên chúng ta sẽ chia là present perfect. Còn câu số 2, I had dinner in the garden last night.
Last night là một cái specific occasion, một cái thời gian rất là cụ thể trong quá khứ, nên là chúng ta phải chia simple past. Câu số 3 và câu số 4. Ok, so đáp án chính là I didn't buy a new jacket in a sale last weekend. Bởi vì chúng ta sẽ có cụm từ là last weekend thể hiện một cái thời điểm cụ thể, nên là sẽ là chia simple past. For months, không có hề nói về cụ thể, mình nói về một khoảng thời gian ha. Có for ở đây nè, nên chúng ta sẽ sử dụng là haven't bought. Ok, câu số 5 và câu số 6. Ok, câu số 5, em chú ý là at 5 o'clock lại là một cái specific occasion, một cái khoảng thời gian rất là cụ thể trong quá khứ, nên là chúng ta sẽ phải sử dụng là left, là simple past. Ok, câu số 6. I have left your dinner in the fridge. You can eat it later. Không có một mốc thời gian nào thể hiện cái hành động này trong quá khứ hết, mà ta đã học là khi mà không có một khoảng thời gian cụ thể, trong quá khứ thì chúng ta sẽ sử dụng là present perfect, tức là have left. Okay, so this is the end of the video lecture on present perfect and simple past. Thank you for your attentive listening and participation. I will see you in the lesson during class. Okay, so bye everyone. See you.